Bí mật lạ lùng nhất. Ernst Nightingale, Inet 320. Tổng số từ 6.720. Thông điệp bạn sắp nghe đã được Ernst Nightingale viết và ghi âm năm 1956. Đây là giải đáp cho câu hỏi ông đã tìm hiểu từ khi mới 9 tuổi. Ernst Nightingale ra đời trong thời kỳ kinh tế khủng hoảng. Khi còn bé, vì gia đình quá nghèo, Ernst khát khao muốn biết vì sao một số người lớn lên để hưởng giàu sang trong khi những người khác, như gia đình ông, vật lộn chỉ để tồn tại. Không nhận được lời giải từ người lớn, Ernst bắt đầu đọc mọi thứ ông có thể, tin rằng ai đó, ở đâu đó phải có câu trả lời. Nhiều năm trôi qua, khi Ernst 35 tuổi, ông đã viết và ghi âm thông điệp này. Ông định phát nó một sáng thứ Bảy cho một nhóm nhỏ nhân viên bán hàng trong khi ông đi vắng. Khi Ernst quay trở lại, ông được biết bức thông điệp này đã có tác động lớn lên người nghe và họ muốn sao băng ghi âm để chia sẻ với bạn bè và gia đình. Ernst thu xếp với Columbia Records để nhân bản cuốn băng để đáp ứng nhu cầu cao. Ông vô cùng ngạc nhiên chỉ khi trong một thời gian ngắn, không quảng cáo hay tiếp thị gì nhiều, trên 1 triệu bản đã bán sạch và ông được giải cuốn băng vàng. Ernst gọi bức thông điệp là bí mật lạ lùng nhất. Và chỉ một cuốn băng này đã gây mầm cho cả ngành công nghiệp phát triển cá nhân lớn mạnh. Và do Ernst đã tìm ra ý nghĩa thực của bí mật lạ lùng nhất, nó đã xác định thành quả của đời người. Ông đã từ một người nghèo trở thành một trong những tiếng nói và cái tên nổi tiếng nhất nước Mỹ, và từ châu Mỹ đến châu Phi. Chương trình phát thanh hàng ngày của ông, Thế giới đang biến đổi của ta, là chương trình phát thanh được tài trợ nhiều nhất thế giới và hàng ngày được nghe khắp nơi ở Mỹ, Canada, Mexico, Australia, Bahamas, Guam, New Zealand, Puerto Rico, Đài Phát thanh Quân đội và 30 nước khác. Tôi là Dinah Nightingale và từ khi chồng tôi mất năm 1989, tôi luôn tìm kiếm những cách hữu hiệu mới để chia sẻ những thông điệp truyền cảm của Ernst với cả thế giới. Công nghiệp phát triển cá nhân ngày nay vô cùng to lớn, như mọi người trên hành tinh này vẫn coi bí mật lạ lùng nhất là thông điệp đã ảnh hưởng tích cực nhất đến cuộc đời họ. Ernst đã sửa đổi bí mật lạ lùng nhất một số lần trong 40 năm qua khi thời đại thay đổi. Do những thay đổi đó, tôi tin các bạn sẽ nhận được chân giá trị lịch sử của bản ghi âm đầu tiên này. Khi nghe, bạn sẽ thấy số liệu thống kê phản ánh được tình hình giữa những năm 1950. Bạn cũng sẽ thấy Ernst nhắc đến mặt trái của cuốn băng. Nhưng sau bao nhiêu năm, bức thông điệp vẫn đúng đắn và có giá trị như từ thời đó. Giờ tôi mời bạn ngả người thư giãn và thưởng thức bản gốc bí mật lạ lùng nhất của Ernst Nightingale. Tôi muốn nói với bạn về bí mật lạ lùng nhất thế giới. Cách đây không lâu, Albert Schweitzer, một bác sĩ vĩ đại được giải Nobel, được phỏng vấn ở London, và nhà báo hỏi ông: "Thưa bác sĩ, có gì không ổn với con người ngày nay?" Vị bác sĩ vĩ đại im lặng một hồi rồi nói: "Đơn giản là họ không nghĩ." Và đó chính là điều tôi muốn nói với bạn hôm nay. Ngày nay chúng ta sống trong thời hoàng kim. Loài người đã mong mỏi, ước mơ và làm việc để tiến tới thời đại này hàng ngàn năm nay. Nhưng vì nó đang ở đây, ta cứ nghĩ đó là tất nhiên. Ở Mỹ, chúng ta càng may mắn hơn vì được sống ở đất nước giàu có nhất thế giới của mọi thời đại. Đất nước có đầy cơ hội cho tất cả mọi người. Nhưng bạn có biết điều gì đang xảy ra? Hãy lấy ra 100 người bắt đầu như nhau ở tuổi 25. Bạn có biết cái gì đang xảy ra với họ khi họ 65 tuổi? 100 con người bắt đầu như nhau ở tuổi 25 này, tin rằng họ sẽ thành đạt. Nếu bạn hỏi bất cứ ai trong số họ có muốn thành công không, anh ta sẽ trả lời là có. Và bạn sẽ thấy rằng anh ta hăm hở với cuộc sống, rằng mắt anh ta long lanh, dáng anh ta hiên ngang, và cuộc đời là một cuộc thám hiểm thú vị đối với anh ta. Nhưng đến tuổi 65,
1 người sẽ giàu, 4 người sẽ độc lập về tài chính, 5 người vẫn còn làm việc, và 54 người còn lại sẽ túng quẫn. Giờ hãy nghĩ một chút. Trong 100 người, chỉ có 5 người thành đạt. Vì sao nhiều người thất bại đến thế? Cái gì đã xảy ra với ánh long lanh kia khi họ mới 25 tuổi? Những ước mơ, hy vọng, dự định kia biến đâu rồi? Và tại sao có khoảng cách lớn như vậy giữa dự định của những người này và những gì thực tế họ đã đạt được? Khi nói khoảng 5% đạt được thành công, ta phải định nghĩa thành công. Và đây là định nghĩa. Thành công là sự từng bước thực hiện một lý tưởng đáng giá. Nếu một người làm việc vì một mục tiêu xác định trước và biết mình đang tiến tới đâu, đó là một người thành công. Nếu không làm việc đó, anh ta là một thất bại. Thành công là sự từng bước thực hiện một lý tưởng đáng giá. Rollo May, chuyên gia tâm thần xuất sắc, đã viết cuốn sách tuyệt vời nhan đề Cuộc tìm kiếm bản thân của con người. Trong sách, ông nói, trong xã hội ta, đối nghịch với lòng dũng cảm không phải là sự hèn nhát, mà là sự thích ứng. Và đó là vấn nạn của hôm nay, sự thích ứng. Người ta hành động như mọi người khác mà không biết vì sao, không biết họ đang ở đâu. Thử nghĩ mà xem, lúc này ở Mỹ, tức năm 1956, có trên 14 triệu người 65 tuổi trở lên, và khoảng 13 triệu trong số 14 triệu đó túng quẫn. Họ cần có ai đó chu cấp những nhu cầu sống tối thiểu. Ta học đọc khi ta lên 7. Ta học kiếm sống khi ta 25 tuổi. Thông thường, đến lúc đó, ta không chỉ kiếm sống mà còn nuôi một gia đình. Vậy mà khi 65 tuổi, ta vẫn không biết làm sao để được độc lập về tài chính ở đất nước giàu có chưa từng có trên đời. Tại sao? Vì chúng ta cố thích ứng. Và vấn đề là ở chỗ, chúng ta hành động giống như nhóm sai lầm, nhóm của 95% không thành đạt. Vì sao những người này cố thích ứng? Thực ra họ không biết. Những người này tin là cuộc đời họ đã được định hình bởi hoàn cảnh, bởi những gì bên ngoài xảy đến với họ. Họ là những người bị hoàn cảnh điều khiển. Một lần, người ta điều tra phỏng vấn nhiều người lao động. Họ hỏi những người này, vì sao anh làm việc? Vì sao anh đi làm mỗi sáng vậy? 19 trên 20 người không biết vì sao. Nếu bạn hỏi, họ sẽ nói, buổi sáng, ai chẳng đi làm? Vì đó là lý do họ đi làm, vì mọi người khác đều đi làm. Ta hãy trở lại định nghĩa thành công. Ai thành công? Những người duy nhất thành công là người từng bước thực hiện một lý tưởng đáng giá. Đó là người nói, tôi sẽ trở thành thế này, và sau đó bắt đầu làm vì mục đích đó. Tôi sẽ cho bạn biết người thành công là ai. Đó là một giáo viên tiểu học, vì cô thích làm giáo viên tiểu học. Đó là một phụ nữ làm vợ và làm mẹ, vì chị muốn trở thành một người vợ và người mẹ, và chị làm tốt điều đó. Đó là người chủ trạm xăng ở góc phố, vì đó là điều anh ta muốn làm trong đời. Đó là người bán hàng, thành công muốn trở thành người bán hàng số 1, và anh lớn lên và xây dựng tổ chức của mình. Đó là bất kỳ ai làm một công việc đã xác định trước một cách có tính toán, vì đó là việc anh ta đã chủ tâm quyết định làm. Nhưng chỉ 1 trong 20 người làm như thế. Vì thế ngày nay, thực ra không có cạnh tranh trừ khi tự ta tạo ra cho mình. Thay vì cạnh tranh, chúng ta chỉ cần sáng tạo. Đã 20 năm tôi đi tìm chìa khóa để xác định điều gì sẽ xảy ra với một con người. Tôi muốn biết, trên đời có chìa khóa để biến tương lai thành một lời hứa, ta có nhiều khả năng nói trước hay không? Có chiếc chìa khóa để đảm bảo một người sẽ thành công nếu anh ta biết về nó và biết cách dùng nó hay không? Có chiếc chìa khóa đó, và tôi đã tìm ra nó. Bạn đã bao giờ tự hỏi, vì sao có bao nhiêu người làm việc chăm chỉ, trung thực cả đời mà chẳng đạt được gì?
Và số khác có vẻ như không chăm chỉ nhưng lại đạt được tất cả. Họ có bàn tay kỳ diệu. Bạn đã nghe ai đó nói về ai đó như thế. Cái gì anh ta sờ vào cũng biến thành vàng. Và bạn đã bao giờ để ý thấy người đã thành công thường sẽ tiếp tục thành công, và mặt khác, bạn có để ý thấy người đã thất bại thường sẽ tiếp tục thất bại. Đó là các mục tiêu. Một số chúng ta có nó, số khác thì không. Người có mục đích thành công vì họ biết họ đang đi về đâu. Giờ hãy nghĩ đến một con tàu rời bến, và hãy nghĩ nó có cả một lộ trình đã vạch ra và lên kế hoạch. Thuyền trưởng và đội thủy thủ biết rõ nó đi đâu và mất bao lâu. Nó có một mục đích rõ ràng. 9.999 phần 10.000 nó sẽ đến nơi nó định đến. Giờ hãy xem, một con tàu khác cũng như con tàu trên, nhưng không có thủy thủ hoặc thuyền trưởng bên tay lái. Coi như nó không có điểm ngắm, không có đích, không điểm đến. Ta chỉ nổ máy và để cho nó đi. Tôi nghĩ bạn sẽ đồng ý với tôi rằng kể cả khi nó ra được khỏi cảng, nó sẽ chìm hoặc lạc đến một bãi biển hoang vắng như một vật vô chủ. Nó không đi đâu được vì nó không có mục đích và không được hướng dẫn. Con người cũng vậy. Lấy người bán hàng làm ví dụ. Không ai khác trên thế giới có được tương lai của một người bán hàng tốt. Bán hàng là nghề có lương cao nhất thế giới nếu ta làm tốt và ta biết ta đi về đâu. Mỗi công ty đều cần những người bán hàng tốt nhất và họ thưởng cao cho những người đó. Chỉ có trời cao là giới hạn đối với họ. Nhưng bạn tìm được mấy người? Ai đó từng nói, loài người được chữa trị không phải để ngăn kẻ mạnh thắng, mà để tránh cho kẻ yếu khỏi thua. Nền kinh tế Mỹ ngày nay giống như đội hộ tống trong thời chiến. Cả một nền kinh tế phải chậm lại để bảo vệ mắt xích yếu nhất. Như đội hộ tống phải đi chậm để giữ cho chiếc xe chậm nhất ở nguyên trong đội hình. Vì thế, kiếm sống ngày nay tương đối dễ. Ngày nay không cần thông minh hay có tài năng đặc biệt để kiếm sống hay nuôi gia đình. Và ta có một bình nguyên của cái gọi là sự an toàn. Và đó là cái mọi người đi tìm. Nhưng ta vẫn phải quyết định ta nhắm tới đỉnh cao bao nhiêu phía trên bình nguyên đó. Giờ hãy trở lại với bí mật lạ lùng nhất thế giới. Là câu chuyện tôi muốn kể cho bạn hôm nay. Vì sao người có mục đích lại thành công và người thiếu mục đích lại thất bại? Để tôi nói với bạn điều này, và nếu bạn thực sự hiểu, nó sẽ lập tức thay đổi cuộc đời bạn. Nếu bạn hiểu toàn bộ điều tôi sắp nói từ phút này, cuộc đời bạn sẽ không bao giờ còn như trước nữa. Bạn sẽ bất ngờ thấy vận may dường như hút vào bạn. Điều bạn muốn dường như sẽ trở thành lẽ tự nhiên. Và từ nay, bạn sẽ không còn những thắc mắc, lo âu hay nghẹt thở vì bức xúc mà chắc bạn đã từng nếm trải. Nghi vấn? Sợ hãi? Vâng, đó đều là quá khứ. Đây là chìa khóa của thành công và chìa khóa của thất bại. Ta trở thành điều ta nghĩ. Cho tôi nhắc lại, ta trở thành cái ta nghĩ. Trong toàn bộ lịch sử, những nhà thông thái, các bậc thầy, các nhà hiền triết và tiên tri từng bất đồng về nhiều điều khác nhau. Chỉ về riêng một điểm này, tất cả họ đều nhất trí hoàn toàn. Hãy nghe lời Marcus Aurelius, hoàng đế La Mã vĩ đại nói: đời một con người là cái anh ta nghĩ sẽ làm trong đời. Disraeli nói: mọi việc rồi sẽ đến, chỉ cần người ta chờ đợi. Sau nhiều năm suy ngẫm, tôi đã đi đến kết luận là một con người nếu đã có một mục đích xác định, chắc sẽ đạt được nó, và không gì cản nổi ý chí sẵn sàng chỉ tồn tại để đạt được mục đích đó. Ralph Waldo Emerson nói: con người là cái anh ta suốt ngày nghĩ tới. William James nói: phát hiện lớn nhất của thế hệ tôi là con người có thể thay đổi được cuộc đời họ
bằng cách thay đổi thái độ sống. Và ông còn nói, chúng ta chỉ cần lạnh lùng hành động như thể cái ta đang nói tới là thực, và nó sẽ trở nên hoàn toàn thực, vì nó sẽ trở nên một phần của đời ta, đến nỗi nó là có thực. Nó sẽ gắn chặt với thói quen và tình cảm đến nỗi mối quan tâm của ta về nó cũng đủ các phẩm chất của một lòng tin. Ông cũng nói, bạn chỉ cần thật mong muốn có kết quả, gần như chắc chắn bạn sẽ đạt được nó. Nếu bạn muốn giàu, bạn sẽ giàu. Bạn muốn thông thái, bạn sẽ thông thái. Bạn muốn là người tốt, bạn sẽ là người tốt. Chỉ cần bạn thực sự muốn những điều đó, và chỉ muốn những điều đó thôi, và đồng thời không muốn hàng trăm điều không tương thích khác cũng mạnh mẽ như thế. Trong Kinh Thánh bạn đọc Mark 9:23. Nếu người có thể tin, mọi điều đều có thể đối với kẻ có lòng tin. Dr. Norman Vincent nói, đây là một trong những quy luật vĩ đại nhất của vũ trụ. Tôi nhiệt thành, mong tôi đã khám phá ra nó khi từ còn rất trẻ. Mãi sau này, nó mới bừng lóe trong tôi, và tôi coi đó như là một trong những phát hiện lớn nhất, nếu không phải là lớn nhất của tôi, ngoài quan hệ của tôi với Chúa. Và quy luật đó, nói đơn giản và ngắn gọn là, nếu bạn suy nghĩ tiêu cực, bạn sẽ đạt kết quả xấu. Nếu bạn suy nghĩ tích cực, bạn sẽ có kết quả tốt. Đó là một thực tế đơn giản, làm cơ sở cho quy luật đáng kinh ngạc về thành công và thịnh vượng. Trong 3 từ, hãy tin và thành đạt. William Shakespeare nói theo cách này, sự nghi ngờ của ta là kẻ phản bội khiến ta mất đi lòng tin ta thường sẽ thắng vì ta sợ thử. George Bernard Shaw nói, người ta luôn đổ tội cho hoàn cảnh khiến họ thành ra như vậy. Tôi không tin vào hoàn cảnh. Những người thành công trên đời này là những người đứng dậy và tìm hoàn cảnh họ muốn, và nếu không tìm được, họ sẽ tạo ra nó. Khá là rõ rồi, phải không? Và những người phát hiện ra điều này đều tin họ là những người đầu tiên khám phá ra nó. Ta biến thành cái ta nghĩ. Vậy, nghĩ rằng một người nghĩ đến mục đích cụ thể và đáng giá sẽ đạt được, nó là đúng. Vì đó là điều anh ta nghĩ đến, và ta trở thành cái ta nghĩ. Ngược lại, người không có mục đích, không biết mình về đâu. Và vì thế, ý nghĩ của họ chắc chắn nhiều lẫn lộn, bức xúc và lo lắng. Họ trở thành điều họ nghĩ. Cuộc đời họ trở nên đầy thất vọng, sợ hãi, thèm khát và lo âu. Và nếu họ không nghĩ gì cả, họ không là gì cả. Mà làm sao lại như thế? Vì sao ta lại trở thành cái ta nghĩ? Chúng tôi sẽ cho bạn biết sao lại thế. Ở chừng mực chúng tôi biết. Để làm việc này, tôi muốn kể cho bạn về một tình huống tương tự như đầu óc con người. Giả sử, một nông dân có một ít ruộng, và đó là ruộng tốt, màu mỡ. Giờ ruộng đất đó cho anh ta lựa chọn. Anh ta có thể trồng bất cứ thứ gì trên đó. Ruộng không quan tâm. Anh nông dân cứ việc quyết định. Hãy nhớ, chúng ta đang so sánh đầu óc con người với ruộng đất. Vì đầu óc không quan tâm bạn trồng gì trong nó. Nó sẽ trả lại cái bạn trồng, nhưng không quan tâm bạn trồng gì. Giả sử, người nông dân có 2 hạt giống trong bàn tay, một hạt ngô và một hạt cà dược, một loại độc dược chết người. Anh ta đào 2 lỗ nhỏ trên mặt đất và trồng cả 2 hạt. Một là ngô và một là cà dược. Anh ta lấp lỗ, tưới nước và làm đất. Và điều gì sẽ xảy ra? Chắc chắn đất sẽ trả lại cái bạn trồng. Và như đã viết trong Kinh Thánh, gieo gì, gặt nấy.
Hãy nhớ, đất không quan tâm. Nó sẽ trả lại cả độc dược lẫn ngô, dồi dào như nhau. Vậy là hai cái cây lớn lên, một ngô, một thuốc độc. Đầu óc con người màu mỡ hơn, kỳ diệu và bí ẩn hơn nhiều so với đất. Nhưng nó cũng hoạt động như thế. Nó không quan tâm ta trồng gì. Thành công, thất bại, một mục đích cụ thể và đáng giá, hay sự lẫn lộn, hiểu lầm, nỗi sợ, sự thèm khát, vân vân. Nhưng nó sẽ trả lại cái ta trồng. Bạn biết đấy, đầu óc con người là lục địa lớn nhất và chưa từng được khám phá trên mặt đất. Nó chứa nhiều của cải vượt xa giấc mơ ngông cuồng nhất của ta. Nó sẽ trả lại tất cả những gì ta trồng. Bạn có thể nói, thì nếu đúng thế, tại sao người ta không dùng đầu của họ nhiều hơn? Tôi nghĩ, họ cũng đã hiểu và giải đáp được điều đó. Đầu óc là trang bị chuẩn khi ta ra đời. Miễn phí, và những gì ta có được mà không phải trả giá, ta coi rẻ. Ta quý những gì ta phải trả tiền mua. Nghịch lý chính là sự ngược lại mới là đúng. Tất cả những gì đáng giá trên đời ta đều được cho không. Đầu óc ta, tinh thần ta, thân thể ta, hy vọng, ước mơ, tham vọng, trí thông minh, tình yêu gia đình và con cái và bạn bè ta. Tất cả những của cải vô giá đó đều là cho không. Còn những thứ mà ta mua bằng tiền thật ra rất rẻ và có thể thay thế bất cứ lúc nào. Một người tốt có thể phá sản rồi lại dựng được cơ nghiệp mới. Anh ta có thể làm thế vài lần. Ngay cả khi nhà ta cháy rụi, ta có thể xây nhà mới. Nhưng những thứ ta được cho không, ta không bao giờ có thể thay thế. Đầu óc người ta không được dùng đến chỉ vì người ta coi nó là đương nhiên. Gần gũi quá, hóa coi thường. Nó có thể làm mọi việc ta giao, nhưng nói chúng ta dùng vào nó vào những việc nhỏ thay vì những việc lớn quan trọng. Các trường đại học chứng minh rằng đa số chúng ta chỉ hoạt động hết 10% năng lực của ta. Giờ hãy quyết định, bạn muốn gì? Hãy trồng mục đích trong đầu bạn. Đó là quyết định quan trọng nhất trong cả cuộc đời bạn. Bạn có muốn là người bán hàng xuất sắc? Muốn giỏi nghề bạn làm? Hay muốn có địa vị tốt trong công ty và cộng đồng của bạn không? Bạn chỉ cần trồng hạt giống đó trong đầu, chăm bón nó, làm việc đều đặn, hướng tới mục đích của bạn, và nó sẽ trở thành hiện thực. Thậm chí không thể khác được. Bạn thấy đấy, đó là quy luật, giống như quy luật của ngài Isaac Newton, luật dạng vật hấp dẫn. Nếu bạn lên mái nhà và nhảy xuống, bạn sẽ chỉ rơi xuống, không bao giờ bay lên. Và mọi quy luật khác của tự nhiên cũng vậy. Chúng đều có kết quả và bất biến. Hãy nghĩ đến mục đích của bạn một cách nhẹ nhàng và tích cực. Hãy hình dung bạn đã đạt được mục đích. Hãy tưởng tượng bạn sẽ làm gì khi bạn đã đạt được mục đích của mình. Thời đại của chúng ta được gọi là thời đại thuốc an thần, thời đại của ung nhọt và suy nhược thần kinh. Khi mà nghiên cứu y học đã nâng ta lên một tầm cao mới của sức khỏe tốt và sự trường thọ, quá nhiều người trong chúng ta lo đến mức chết sớm vì cố thích ứng với mọi việc theo cách cá nhân nhỏ bé của mình, thay vì học thêm vài quy luật tuyệt vời sẽ làm mọi việc thay ta. Ta đa mang trong những việc đó, theo thói quen suy nghĩ thông thường. Mỗi chúng ta đều là tổng hợp các suy nghĩ của mình. Anh ta ở nơi anh ta đang ở, vì đó chính là nơi anh ta muốn ở, dù anh ta có muốn thừa nhận hay không. Trong tương lai mỗi chúng ta sẽ phải sống bằng kết quả suy nghĩ của bản thân,
vì những gì bạn nghĩ hôm nay, ngày mai, tháng sau, năm sau sẽ đúc ra cuộc sống của bạn và xác định tương lai của bạn. Bạn được đầu óc mình dẫn dắt. Tôi nhớ một lần tôi đang lái xe đi qua Arizona và tôi thấy một chiếc xe tải khổng lồ chạy ầm ầm trên đường với tốc độ khoảng 35 dặm một giờ, với khoảng 20 tấn đất trên thùng xe. Một cỗ máy kinh khủng khó tưởng tượng nổi, và có một người nhỏ bé ngồi tít trên cao đang cầm tay lái. Khi đi bên nó, tôi chợt ngỡ ngàng vì sự giống nhau giữa cỗ máy đó và đầu óc con người. Cứ giả sử bạn đang ngồi điều khiển nguồn năng lượng khổng lồ đó, bạn sẽ dựa người khoanh tay và để nó tự lao xuống hố ư? Hay bạn sẽ giữ chắc tay lái và điều khiển sức mạnh đó đi đến mục đích cụ thể đáng giá? Đó là tùy bạn. Bạn đang ngồi bên tay lái. Bạn thấy đấy, quy luật cho ta thành công là một con dao hai lưỡi. Ta phải kiểm soát suy nghĩ của mình. Chính quy luật có thể dẫn ta đến cuộc sống thành đạt, giàu có, hạnh phúc và với mọi thứ ta hằng ước mơ cho bản thân hay gia đình. Chính nó cũng có thể dẫn ta xa xuống đáy, tùy cách ta dùng nó, hướng thiện hay không. Đó là bí mật lạ lùng nhất thế giới. Vậy, tại sao tôi nói nó là lạ lùng? Và vì sao tôi gọi nó là bí mật? Thực ra, không có gì là bí mật. Những nhà thông thái đầu tiên đã truyền bá nó, rồi nó lại xuất hiện nhiều lần trong Kinh Thánh. Nhưng rất ít người học nó, hiểu nó. Vì thế, tôi thấy lạ lùng. Và cũng vì những lý do không kém lạ lùng, nó hầu như vẫn còn là bí mật. Tôi tin là nếu bạn ra đường, thả bộ dọc theo phố và hỏi lần lượt người này sang người khác, bí mật của thành công là gì? Chắc trong cả tháng bạn sẽ không tìm thấy một ai có thể trả lời bạn. Thông tin này là vô giá đối với ta nếu ta thực sự hiểu nó và áp dụng nó. Nó vô giá đối với ta không chỉ cho cuộc đời bản thân ta, mà cho cả cuộc sống của những người quanh ta, gia đình, nhân viên, cộng sự và bạn bè ta. Cuộc sống phải là một cuộc phiêu lưu kỳ thú, chứ không thể chán chường. Con người phải sống hết mình. Anh ta phải sung sướng mỗi sáng tỉnh dậy. Anh ta phải làm công việc anh ta thích, vì anh ta giỏi công việc đó. Một lần tôi nghe Greg Patterson, chủ biên tờ báo Toledo Daily Black, lúc đó thuyết trình. Và khi ông ta kết thúc bài nói, ông đã nói một điều tôi không bao giờ quên. Ông nói đại loại như vậy: những năm trong nghề báo đã thuyết phục tôi về một số điều. Trong đó có điều là con người về cơ bản là tốt, là chúng ta đến từ đâu đó và chúng ta đang đi đâu đó. Vậy ta nên biến thời gian ta ở đây thành một cuộc phiêu lưu kỳ thú. Kiến trúc sư vũ trụ đã không xây thứ cầu thang chẳng dẫn đi đâu cả. Và người thầy vĩ đại nhất, người thợ mộc ở bình nguyên Galilee, đã nhắc ta điều bí mật đó nhiều lần. Vì con tin, nó sẽ thành hiện thực đối với con. Vậy là hết mặt một. Trong mặt cuốn băng này, tôi đã giải thích bí mật lạ lùng nhất thế giới và cơ cấu làm việc của nó. Trong mặt này, tôi muốn giải thích cho bạn cách đón nhận thành quả to lớn nhất có thể có trong đời bạn bằng việc đưa bí mật này vào thực nghiệm. Tôi muốn bạn làm một thí nghiệm trong 30 ngày. Sẽ không dễ đâu. Nếu bạn cố gắng hết sức, nó sẽ hoàn toàn thay đổi cuộc đời bạn theo hướng tốt lên. Hồi thế kỷ 17, ngài Isaac Newton, nhà toán học và triết học tự nhiên Anh, đã cho ta một số quy luật tự nhiên về vật lý có thể áp dụng cho con người, cũng như cho sự vận động của các vật thể trong vũ trụ. Một trong những quy luật đó là
Mọi tác động đều kéo theo một phản tác động tương đương và ngược chiều. Nói đơn giản, khi áp dụng cho bạn và cho tôi, điều đó nghĩa là ta không thể đạt được bất cứ điều gì mà không phải trả giá. Kết quả của 30 ngày thí nghiệm của bạn sẽ tỷ lệ thuận với nỗ lực của bạn bỏ ra. Để trở thành bác sĩ, bạn phải trả giá bằng nhiều năm dài học tập căng thẳng. Để thành người bán hàng giỏi, bạn hãy nhớ mỗi chúng ta thành công tùy theo khả năng bán của chúng ta. Bản ý tưởng cho gia đình ta, bản giáo dục ở nhà trường, bản ưu thế của cuộc sống tốt và trung thực cho con cái ta. Bản tầm quan trọng của việc làm người xuất sắc cho nhân viên và cộng sự của ta. Và tất nhiên, cả bản thân nghề bán hàng ta nữa. Nhưng để bán thành công, con đường đến với cuộc sống tốt hơn, ta phải sẵn sàng trả giá. Đó là giá gì vậy? Nhiều thứ lắm. Thứ nhất, phải hiểu bằng lý trí và tình cảm là ta trở thành cái ta nghĩ theo nghĩa đen. Rằng ta phải kiểm soát suy nghĩ của ta nếu ta muốn kiểm soát cuộc đời ta. Phải hiểu sâu sắc là vì con tin nó sẽ thành hiện thực đối với con. Thứ hai, nó phá hết xiềng xích trói đầu óc ta để đầu óc ta có thể bay bổng như Chúa vốn làm ra như thế. Đó là nhận thức được rằng hạn chế là do ta tự áp đặt và rằng ngày nay bạn có nhiều cơ hội đến khó mà tin được. Đó là vượt lên trên tính nhỏ nhen và định kiến hẹp hòi. Thứ ba, phải vận dụng tất cả lòng dũng cảm để buộc mình suy nghĩ tích cực về vấn đề của bản thân. Để đặt ra mục đích rõ ràng cho bản thân. Để đầu óc tuyệt vời của bạn nghĩ về mục đích đó từ mọi góc độ có thể. Để trí tưởng tượng của bạn được tự do cân nhắc mọi giải pháp có thể. Để không chịu tin rằng trên đời này có tình huống đủ khó khăn để làm cho bạn không thể hoàn thành sứ mệnh của mình. Để hành động nhanh và quyết đoán khi con đường của bạn đã rõ ràng và luôn nhận thức được là lúc này bạn đang đứng giữa cánh đồng kim cương của chính bạn, như Russell Conwell thường nói. Thứ tư, phải tiết kiệm ít nhất 10% tiền bạn kiếm được. Cũng phải nhớ là dù công việc hiện tại của bạn là gì, nó có nhiều tiềm năng lớn nếu như bạn chịu trả giá. Ta hãy lướt qua những điểm quan trọng về cái giá mỗi chúng ta phải trả để đạt được cuộc sống tuyệt vời ta có thể có. Tất nhiên, nó đáng mọi giá. 1. Bạn sẽ trở thành cái bạn nghĩ. 2. Hãy nhớ về trí tưởng tượng. Hãy để cho đầu óc bạn bay bổng. 3. Hãy dũng cảm. Hàng ngày, hãy tập trung vào mục đích của bạn. 4. Hãy tiết kiệm 10% tiền bạn kiếm được. Và hành động. Các ý tưởng đều vô nghĩa nếu ta không hành động. Giờ tôi sẽ phát thảo thí nghiệm 30 ngày tôi muốn bạn làm. Hãy nhớ là bạn không mất gì khi làm thí nghiệm này, và bạn được tất cả những gì bạn muốn. Có hai điều ta có thể nói về mọi người. Mỗi chúng ta đều muốn gì đó, và mỗi chúng ta đều sợ cái gì đó. Tôi muốn bạn viết lên một mẩu giấy điều bạn muốn hơn cả. Có thể là nhiều tiền hơn. Có lẽ bạn muốn thu nhập gấp đôi hay kiếm được một số tiền nhất định. Có thể là một ngôi nhà đẹp. Có thể là thành công trong công việc. Có thể là một địa vị trong cuộc sống. Cũng có thể một gia đình hòa thuận hơn. Mỗi chúng ta đều muốn gì đó. Hãy viết ra trên mẩu giấy cụ thể bạn muốn gì. Quan trọng là nó phải có một mục đích cụ thể duy nhất. Bạn không cần cho ai xem, nhưng hãy mang nó bên người để lấy ra xem vài lần mỗi ngày. Hãy nghĩ về nó một cách vui vẻ, thoải mái và phấn chấn mỗi sáng khi bạn dậy, và lập tức bạn có động cơ làm việc, động cơ ra khỏi giường, động cơ sống. Hãy xem nó mỗi khi có dịp trong ngày và ngay trước khi đi ngủ. Khi xem nó, hãy nhớ
là bạn phải trở thành cái bạn đang nghĩ, và vì bạn đang nghĩ đến mục đích của bạn, bạn hiểu rằng nó sắp là của bạn. Thực tế là nó đã là của bạn từ lúc bạn ghi nó ra và bắt đầu nghĩ về nó. Hãy nhìn của cải dồi dào quanh bạn khi bạn đi làm công việc hàng ngày. Bạn có quyền hưởng sự dồi dào đó như bất cứ sinh vật sống nào khác. Nó là của bạn. Chỉ cần bạn hỏi. Giờ ta đã đến phần khó hơn. Khó, vì nó là sự hình thành của thói quen, có lẽ là hoàn toàn mới, và không dễ hình thành thói quen mới. Nhưng khi đã định hình, nó sẽ theo bạn đến suốt đời. Hãy thôi nghĩ đến nỗi sợ của bạn. Mỗi lần ý nghĩ đáng sợ hay tiêu cực thoáng qua tâm trí bạn, hãy thay nó bằng hình ảnh tưởng tượng về mục đích tươi sáng, đáng giá của bạn. Sẽ có những lúc bạn muốn bỏ cuộc. Người ta dễ nghĩ tiêu cực hơn là tích cực. Vì thế, chỉ có 5% thành đạt. Giờ, bạn phải đặt mình vào nhóm đó. Trong 30 ngày, bạn phải kiểm soát đầu óc bạn. Nó sẽ chỉ được nghĩ điều gì bạn cho phép nó. Mỗi ngày, trong thí nghiệm 30 ngày này, bạn hãy làm nhiều hơn những gì bạn phải làm. Ngoài việc giữ vẻ ngoài vui vẻ, tự tin, hãy cống hiến nhiều hơn bao giờ hết. Hãy làm thế với ý thức là cái bạn thu được sẽ tỷ lệ thuận với những gì bạn cống hiến. Khi bạn đã có mục đích để làm việc vì nó, lập tức bạn đã là người thành công. Khi đó, bạn thuộc về hạng người hiếm có và thành công, những người biết họ đang đi đâu. Cứ 100 người bạn thuộc về 5 người đứng đầu. Đừng lo lắng quá nhiều về việc làm sao bạn được mục đích của bạn. Hãy hoàn toàn để cái đó cho quyền linh trên bạn. Bạn chỉ cần biết mình đang đi đâu. Câu trả lời sẽ tự nó đến với bạn. Hãy nhớ những lời này từ tiếng gọi trên núi và phải nhớ kỹ. Hãy luôn tâm niệm trong tháng thí nghiệm này. Hãy xin và con sẽ được. Hãy tìm và con sẽ thấy. Hãy gõ và nó sẽ mở ra trước mắt con. Vì ai xin đều sẽ được, và ai tìm đều sẽ thấy, và ai gõ nó cũng sẽ mở. Nó tuyệt vời và đơn giản thế đấy. Thực ra, nó đơn giản đến nỗi trong thế giới có vẻ phức tạp của chúng ta, người lớn khó mà hiểu được là bạn chỉ cần có mục đích và lòng tin trong 30 ngày. Hãy cố hết mình. Nếu bạn là người bán hàng, hãy làm việc tốt hơn bao giờ hết. Không phải vội vàng, mà với niềm tin, điềm tĩnh và vui vẻ rằng thời gian không lãng phí sẽ cho bạn sự bồi hoàn hậu hĩnh bạn muốn và xứng đáng hưởng. Nếu bạn đang làm nhà, hãy dành 30 ngày thí nghiệm để cống hiến hết mình mà không nghĩ sẽ nhận được gì đổi lại, và bạn sẽ ngạc nhiên về sự thay đổi nó tạo ra trong đời bạn. Dù bạn làm nghề gì, hãy làm tốt hơn bao giờ hết trong 30 ngày. Và nếu bạn luôn tâm niệm về mục đích của mình, bạn sẽ ngạc nhiên và tán thưởng cuộc đời bạn mới tìm ra. Dorothy Brand, biên tập viên và nhà văn xuất sắc, đã phát hiện ra nó cho bản thân và nói về nó trong cuốn sách hay của bà. Hãy tỉnh dậy và sống. Tất cả ý tưởng của bà gói gọn trong mấy từ. Hãy hành động như thể không thể thất bại. Bà đã tự thử với lòng thành và lòng tin, và cả cuộc đời bà biến đổi thành một thành công to lớn. Giờ bạn hãy thử cho mình trong đủ 30 ngày. Chỉ nên bắt đầu thử khi bạn đã quyết chí theo đuổi nó. Bởi vì sự bền bỉ là biểu hiện của lòng tin. Sự bền bỉ chỉ là một từ khác để chỉ lòng tin. Nếu bạn không tin, bạn sẽ không bao giờ theo đuổi. Nếu bạn thất bại trong 30 ngày đầu, ý tôi muốn nói, bạn bỗng cảm thấy bị đè bẹp bởi những ý nghĩ tiêu cực. Bạn phải bắt đầu lại từ ngay giây phút đó, và làm đủ 30 ngày sau đó. Dần dần, thói quen mới sẽ hình thành,
cho đến khi bạn thấy mình đã thuộc vào thiểu số đáng tự hào kia mà với họ không có gì là không thể. Đừng quên mẩu giấy, nó rất quan trọng khi bạn bắt đầu lối sống mới này. Trên một mặt giấy, hãy viết mục đích của mình. Trên mặt kia, hãy viết những lời chúng ta đã trích từ tiếng gọi trên núi. Hãy xin và con sẽ được. Hãy tìm và con sẽ thấy. Hãy gõ và nó sẽ mở ra trước mắt con. Khi rỗi rãi trong thời gian thí nghiệm, hãy đọc những cuốn sách sẽ giúp được bạn. Những sách truyền cảm như Kinh Thánh, Hãy tỉnh dậy và sống của Dorothy Brand, Phép màu của lòng tin của Claude Briston, Hãy nghĩ và giàu lên của Napoleon Hill và những cuốn sách khác dạy ta và gây cảm hứng cho ta. Không ai làm được gì lớn mà không có cảm hứng. Hãy giữ cảm hứng của bạn ở đỉnh cao trong suốt 30 ngày quyết định này. Và trên hết, đừng lo lắng. Lo lắng gây sợ hãi, và nỗi sợ hãi gây nản chí. Điều duy nhất có thể làm bạn lo trong thí nghiệm này là cố tự làm lấy. Điều duy nhất bạn phải làm là tâm niệm về mục đích của mình. Những cái khác sẽ tự nó đến. Hãy bình tĩnh và vui vẻ. Bình tĩnh và vui vẻ. Đừng để những việc nhỏ mọn quấy nhiễu và đánh lạc hướng bạn. Do làm thí nghiệm này khó, một số người có thể nói, sao tôi lại phải khổ thế? Thế thì hãy xem lựa chọn kia. Không ai muốn thất bại. Không ai thực sự muốn làm người tầm thường. Không ai muốn luôn sống trong lo âu, sợ hãi và chán nản. Vì thế, hãy nhớ, bạn phải gặt cái bạn gieo. Nếu bạn gieo ý nghĩ tiêu cực, cuộc đời bạn sẽ đầy những tiêu cực. Nếu bạn gieo những ý nghĩ tích cực, đời bạn sẽ vui vẻ, thành công và tích cực. Dần dần bạn sẽ quên đi những điều bạn nghe trong cuốn băng này. Hãy thường xuyên quay lại nó. Luôn tự nhắc mình, bạn phải làm gì để tạo thói quen mới. Hãy tập hợp cả gia đình và nghe băng theo định kỳ. Đa số người ta sẽ bảo bạn là họ muốn tìm tiền mà không cần hiểu luật. Những người làm tiền duy nhất làm ở sở đúc tiền, còn những người còn lại phải kiếm tiền. Đây là điều khiến những ai chỉ tìm cái gì dễ dãi, đi nhờ xe, thất bại trong đời. Cách duy nhất để kiếm tiền là đem lại cho người ta các sản phẩm và dịch vụ có ích và cần thiết. Ta đổi sản phẩm hay dịch vụ của ta, lấy tiền của người ta. Vì thế, quy luật là thu nhập tài chính của ta tỷ lệ thuần với dịch vụ của ta. Thành công không phải là kết quả của việc làm tiền. Làm ra tiền là kết quả của thành công. Và thành công tỷ lệ thuận với dịch vụ của ta. Đa số phát biểu ngược quy luật này. Họ tin là bạn thành công trong đời nếu bạn kiếm được nhiều tiền. Thực sự là bạn chỉ kiếm được nhiều tiền sau khi bạn đã thành công. Giống như câu chuyện về một người ngồi trước lò sưởi, nói, làm tôi ấm đi, rồi tôi sẽ cho thêm củi. Bạn biết bao nhiêu người, hay bạn nghĩ ngày nay có bao nhiêu người có thái độ như thế đối với cuộc sống? Hàng triệu. Ta phải tra nhiên liệu trước khi mông hơi nóng. Cũng như thế, ta phải làm dịch vụ trước khi muốn có tiền. Đừng lo về tiền. Hãy phục vụ, xây dựng, làm việc, mơ ước, sáng tạo. Hãy làm thế và bạn sẽ thấy sự phồn vinh và thịnh vượng đến với bạn là không có giới hạn. Phồn vinh dựa trên quy luật trao đổi. Bất cứ ai đóng góp cho sự phồn vinh đều sẽ được thành đạt. Đôi khi, sự đền đáp không đến từ những người bạn phục vụ, nhưng nó sẽ đến với bạn từ đâu đó, vì đó là quy luật. Mọi tác động đều gây phản tác động tương đương và ngược chiều.
mỗi ngày trong 30 ngày thí nghiệm của bạn. Hãy nhớ thành công của bạn được đo bằng số lượng và chất lượng của dịch vụ bạn đem lại, và tiền là cái thước đo dịch vụ đó. Không ai có thể tự làm giàu nếu không làm giàu cho người khác. Quy luật đó không có ngoại lệ. Bạn có thể đi qua mọi dãy phố ở Mỹ và từ trên xe đánh giá được dịch vụ của những người sống ở đó. Bạn đã bao giờ nghĩ đến thước đo này chưa? Thú vị lắm. Một số người như cha cố, mục sư và những người tận tâm đo mức đền bù của họ bằng tâm linh, nhưng sự đền bù của họ vẫn bằng dịch vụ của họ. Khi quy luật này được nhận thức đầy đủ, mỗi con người có suy nghĩ đều có thể tiên đoán được vận mệnh của mình. Nếu anh ta muốn nhiều tiền hơn, anh ta phải phục vụ nhiều hơn những người bù đắp cho anh ta. Nếu anh ta muốn ít hơn, anh ta chỉ cần phục vụ ít đi. Đó là cái giá bạn phải trả cho cái bạn muốn. Nếu bạn tin bạn có thể làm giàu bằng cách lừa dối người khác, bạn sẽ chỉ tự lừa dối mình. Nếu chắc chắn như việc bạn thở, bạn sẽ gặt hái cái bạn gieo. Đừng bao giờ sai lầm nghĩ rằng bạn có thể đảo ngược được điều đó. Không thể. Nhà tù và đường phố, nơi những kẻ cô đơn lê bước, đầy những kẻ cố tạo ra quy luật mới chỉ cho bản thân. Ta có thể tránh luật của con người, nhưng có những quy luật lớn hơn không thể phá vỡ. Một bác sĩ xuất sắc mới chỉ ra 6 bước sẽ giúp bạn thành công. Thứ nhất, đặt ra cho mình một mục đích rõ ràng. Thứ hai, thôi không vắt kiệt bản thân. Thứ ba, thôi không suy nghĩ về những lý do vì sao bạn không thể thành công, mà hãy nghĩ vì sao bạn có thể thành công. Thứ tư, tra ngược thái độ của mình về tận thời thơ ấu và thử tìm ra từ đâu bạn lại có ý nghĩ mình không thể thành công, nếu đúng là bạn đang nghĩ thế. Thứ năm, thay đổi hình ảnh của mình bằng cách mô tả bạn muốn trở thành con người như thế nào. Và thứ sáu, đóng vai con người thành đạt bạn quyết định trở thành. Vị bác sĩ đã viết những lời này là nhà tâm thần học nổi tiếng bờ Tây nước Mỹ, bác sĩ y khoa David Harold Fink. Hãy làm những gì các chuyên gia từ bình minh lịch sử loài người đã bảo bạn. Hãy trả giá bằng cách trở thành con người bạn muốn trở thành. Nó không quá khó, như sống không thành đạt. Hãy thí nghiệm 30 ngày, sau đó lặp lại, rồi lặp lại, lặp lại. Mỗi lần như thế, nó dường như trở thành một phần của chính bạn, cho đến khi bạn không hiểu sao bạn lại có thể sống theo cách khác. Hãy sống theo lối mới, và cánh cửa phồn vinh sẽ mở, và giàu sang sẽ đến với bạn nhiều hơn cả bạn từng mơ thấy. Tiền, đúng, rất nhiều tiền. Nhưng quan trọng hơn là bạn sẽ được thanh thản. Bạn sẽ thuộc về thiểu số tuyệt vời, những người sống bình tĩnh, vui vẻ và thành đạt. Hãy bắt đầu ngay hôm nay. Bạn không có gì để mất, nhưng bạn có cuộc sống phải giành lại. Chúng tôi chân thành hy vọng các ý tưởng trình bày ở đây sẽ giúp bạn phát triển được một công việc vững mạnh và có lợi. Và tuy không ai có thể đảm bảo thành công, nhiều người đã chứng minh các ý tưởng này là công cụ có sức mạnh để thực hiện mục đích và ước mơ của họ. Đây là một chương trình có bản quyền và được Internet Service phát hành.